Vũ trụ là một thư viện khổng lồ. Mỗi ngôi sao, mỗi hành tinh đều là một trang sách chứa đựng những câu chuyện về sự hình thành và phát triển của vũ trụ. Con người như những nhà thám hiểm, luôn tìm kiếm những kiến thức mới để bổ sung vào thư viện tri thức của mình. Khám phá vũ trụ là tìm kiếm câu trả lời cho những câu hỏi lớn. Chúng ta từ đâu đến? Vũ trụ có bao nhiêu tuổi? Có tồn tại sự sống ngoài trái đất không? Những câu hỏi này đã ám ảnh nhân loại từ lâu, và việc khám phá vũ trụ chính là chìa khóa để tìm ra câu trả lời. Vũ trụ là một kho tàng tài nguyên vô tận. Ngoài việc tìm kiếm sự sống, con người còn hướng tới việc khai thác các nguồn tài nguyên quý giá từ vũ trụ, như các kim loại hiếm, năng lượng mặt trời và các nguồn năng lượng mới. Khám phá vũ trụ là bảo vệ hành tinh của chúng ta. Bằng cách hiểu rõ hơn về vũ trụ, chúng ta có thể dự đoán và ứng phó tốt hơn với những mối đe dọa từ không gian như các tiểu hành tinh, sao chổi hay các bức xạ vũ trụ. Hãy xem hết video để hiểu rõ hơn về vũ trụ bao la. Một số người còn so sánh hình ảnh này khá giống bàn tay người. Hình ảnh cột sáng thế của James Webb có nhiều màu sắc khác nhau, tượng trưng cho các khu vực của tinh vân đại bàng. Bức ảnh kết hợp dữ liệu từ camera hồng ngoại gần NIRCam và camera hồng ngoại tầm trung MIRI. Mỗi màu sắc trong bức ảnh ứng với bước sóng hồng ngoại được ghi nhận bởi James Webb, chi tiết mà mắt người không thể nhìn thấy. Theo Inverse, màu cam thể hiện vùng bụi phân tán trong không gian, là nơi hình thành những ngôi sao mới. Chúng tập trung vào cột lớn nhất, lệch về bên phải. Dữ liệu này chỉ được ghi nhận bởi MIRI. Trong khi đó, dữ liệu của NIRCam cho thấy sự phân bổ các ngôi sao xung quanh cột và trong tinh vân. Kết hợp hai hình ảnh, người xem có thể thấy chi tiết các ngôi sao và khu vực đang hình thành sao mới. Ước tính những ngôi sao này chỉ khoảng vài trăm nghìn năm tuổi và sẽ tiếp tục hình thành trong hàng triệu năm tới. Trước đó vào tháng 10, nhà vật lý thiên văn Roger Winhott đã chia sẻ hai hình ảnh riêng biệt của cột sáng thế khi chụp bởi MIRI và NIRCam. Theo Winhott, bức xạ của các ngôi sao già đã góp phần định hình mây khí thành những cây cột. Chúng năng và hình thành sớm hơn mặt trời, chính những bức xạ cực tím màu xanh trong hàng triệu năm đã tạo nên hình dáng những cây cột này. Cột sáng thế lần đầu thu hút sự chú ý vào năm 1995 nhờ hình ảnh gửi về từ kính viễn vọng Hubble. Đây được xem là một trong những bức ảnh vũ trụ ấn tượng nhất. Đến năm nay, hình ảnh từ James Webb đã cho người xem những góc nhìn hoàn toàn mới về khu vực này. Nhờ được trang bị những công cụ hiện đại, giúp James Webb thu thập nhiều chi tiết hơn so với Hubble. Phát hiện hố đen nuốt chửng ngôi sao, cách xa trái đất 250 triệu năm ánh sáng. Một lỗ đen khổng lồ đã bị NASA bắt gặp, đang phá hủy một ngôi sao gần đó. Lỗ đen này là trung tâm của một thiên hà cách trái đất 250 triệu năm ánh sáng. Đây là lỗ đen thứ 5 từng được quan sát thấy đang nuốt chửng một ngôi sao. Khi ngôi sao đến quá gần lỗ đen, một lượng lớn lực hấp dẫn sẽ hút ngôi sao vào trong đó và tạo ra sự kiện gián đoạn thủy triều. Sau khi ngôi sao bị lực hấp dẫn của lỗ đen xuyên qua, nó tạo thành một cấu trúc ánh sáng cực nóng xung quanh lỗ đen. Điều này được các nhà thiên văn học gọi là corona. Vệ tinh NuSTAR của NASA là kính viễn vọng không gian nhạy nhất có khả năng quan sát các bước sóng ánh sáng này. Quá trình hủy diệt của một ngôi sao từ khi bắt đầu đến khi kết thúc chỉ kéo dài vài tuần hoặc vài tháng. Mặc dù khá ngắn ngủi, nhưng sự kiện này mang đến cho các nhà thiên văn học cái nhìn sâu sắc về cách lỗ đen có thể thao túng các vật chất xung quanh chúng, đồng thời tạo ra những màn trình diễn ánh sáng đáng kinh ngạc khi nó diễn ra. Các lỗ đen được bao quanh bởi hàng tỷ km khí nóng, phải mất hàng trăm, đôi khi hàng nghìn năm để hình thành. Hiện tại thiên văn học hiện đại vẫn biết rất ít về những khối khí này, nhưng họ nghĩ rằng các dòng khí kéo dài và di chuyển trong quá trình hủy diệt của một ngôi sao quay quanh lỗ đen sẽ va chạm với chính nó. Do you want to learn more about a certain aspect of space exploration? For example, other planets. Are there any planets like Earth that could support life? Black holes. What do we know about these mysterious objects and how might they affect the universe? Dark matter. Dark matter makes up the majority of the universe, but we still don't understand it well. Trở lại thời kỳ xa xưa trong lịch sử trái đất, khi các sự kiện lớn chưa từng có đã xảy ra, tạo ra hệ quả to lớn đối với sự sống trên hành tinh này. Hẳn nhiều người đã biết về kỷ nguyên khủng long cách đây 65 triệu năm, đó là thời kỳ khủng long thống trị trái đất. Nếu không có sự kiện một tiểu hành tinh va vào trái đất khiến loài khủng long diệt vong, thì khó có thể nói thế giới sinh vật trái đất hiện tại sẽ như thế nào.
sự ra đời của bất kỳ lãnh chúa sinh học nào đều không phải là ngẫu nhiên. Sự trỗi dậy của khủng long là sau cuộc tuyệt chủng hàng loạt lần thứ 3, hay còn biết đến là cuộc tuyệt chủng Permi. Đây là sự kiện tuyệt chủng khủng khiếp nhất trong lịch sử khi đã tuyệt diệt phần lớn sinh vật trên trái đất, thiết lập lại gần như toàn bộ hệ thống sinh giới. Các nhà cổ sinh học cho biết đã có đến hơn 90% sinh vật biển và 70% sinh vật trên cạn đã bị xóa sổ hoàn toàn. Tuy nhiên, cuộc tuyệt chủng hàng loạt này đã tạo điều kiện cho sự ra đời của loài khủng long. Vậy tại sao khủng long trỗi dậy sau cuộc đại tuyệt chủng hàng loạt lần thứ 3? Những thay đổi mạnh mẽ nào xảy ra trong hệ sinh thái của trái đất trong thời kỳ đó? Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, một sự kiện lớn chưa từng có đã xảy ra trên trái đất cách đây 234 triệu năm. Sự kiện này không chỉ châm ngòi cho cuộc đại tuyệt chủng lần thứ 3, mà còn kéo theo sự trỗi dậy của loài khủng long sau đó. Sự kiện này được các nhà khoa học gọi là sự kiện sinh sôi nảy nở Canian. Cụ thể hơn thì đây là một trận mưa liên tục kéo dài trong 2 triệu năm. Mọi người đều quen thuộc với lượng mưa hàng năm. Khi mùa mưa đến, sẽ có lượng mưa ở mức độ khác nhau. Đặc biệt mùa mưa ở miền Trung nước ta thường gây ra hàng loạt trận lũ lụt. Nếu mưa kéo dài nhiều ngày sẽ ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân. Nếu kéo dài cả tháng sẽ là một thảm họa lớn. Nhưng 234 triệu năm trước, thiên nhiên đã tạo ra một lượng mưa liên tục, kéo dài trong suốt 2 triệu năm. Bạn có thể tưởng tượng đó là một thảm họa khủng khiếp như thế nào. Vào thời điểm đó, lũ lụt ở khắp mọi nơi trên trái đất và những sinh vật không thể thích nghi để tồn tại dưới nước về cơ bản đã tuyệt chủng, và khủng long có nguồn gốc từ sinh vật dưới nước. Vì vậy sau cuộc tuyệt chủng hàng loạt, chúng có thể tăng lên nhanh chóng. Có người đặt câu hỏi, làm thế nào mà lượng mưa dài như vậy lại xảy ra? Với chu kỳ sinh thái tự nhiên của trái đất, lượng mưa liên tục trong một tháng là rất hiếm, chưa nói đến lượng mưa kéo dài đến 2 triệu năm. Vào lúc đó, điều gì đã xảy ra với trái đất? Các nhà khoa học cũng có những quan điểm khác nhau về lượng mưa dài hạn này. Sau khi nghiên cứu sâu, các nhà khoa học cho rằng nguyên nhân của trận mưa này có thể là do núi lửa ở Alaska, Bắc Mỹ phun trào. Với lớp dung nham kéo dài hàng trăm dặm và núi lửa liên tục phun trào đẩy các loại khí bụi vào khí quyển, carbon dioxide tăng cao, oxy giảm và nhiều sinh vật bị tuyệt chủng. Một số người cho rằng mặc dù lượng magma từ một siêu núi lửa có thể gây ra biến đổi khí hậu ở mức độ nhất định, nhưng chưa bao giờ nghe nói về một vụ phun trào núi lửa cũng có thể mang lại lượng mưa liên tục dài ngày. Nếu nó chỉ là một vụ phun trào núi lửa thì thực sự nó không thể gây ra lượng mưa dài hạn trên toàn cầu. Lượng dung nham tạo nên cột khói khổng lồ, che phủ bầu trời và khiến cho trái đất rơi vào tiểu băng hà. Nếu đúng như vậy, các vụ phun trào núi lửa sẽ không gây ra lượng mưa liên tục. Vậy tại sao một vụ phun trào siêu núi lửa 234 triệu năm trước lại mang đến cơn mưa kéo dài tới 2 triệu năm? Nguyên nhân cơ bản là do lớp than ở tầng ngầm đã bị phá hủy bởi nham thạch. Một lượng lớn than đã bị đốt cháy, gây ra một loạt các phản ứng dây chuyền. Bằng chứng là các nhà khoa học đã phát hiện ra có rất ít than đá còn sót lại trong kỳ tuyệt chủng Permi. Một khi lớp than bị bốc cháy với số lượng lớn, tác động toàn cầu sẽ hoàn toàn khác, ảnh hưởng rõ ràng nhất là nhiệt độ liên tục tăng. Theo ước tính, nhiệt độ nước biển lúc đó ít nhất khoảng 40 độ. Nhiệt độ cao như vậy làm cho một lượng lớn nước biển bay hơi nước bay lơ lửng trong khí quyển. Các nhà khoa học tin rằng nhiệt độ trung bình của trái đất cách đây 234 triệu năm cao hơn hiện tại ít nhất 6 độ C. Nhiệt độ cao như vậy kéo dài trong khoảng 10 triệu năm. Thời tiết, nhiệt độ cao kéo dài đã biến rất nhiều nước biển thành hơi nước. Và tất nhiên, núi lửa sẽ không hoạt động mãi mãi. Theo thời gian, sức nóng của trái đất sẽ từ từ hạ nhiệt. Lúc này hơi nước trong khí quyển bắt đầu rơi xuống, gây mưa trên diện rộng. Hơi nước tích tụ hàng chục triệu năm không thể thoát ra trong thời gian ngắn, nên lượng mưa kéo dài tới 2 triệu năm. Mưa chứa nhiều axit đã thúc đẩy sự xuất hiện của rừng nhiệt đới quy mô lớn trên đất liền. Tương tự như rừng nhiệt đới Amazon hiện nay, diện tích rừng nhiệt đới này gần như có thể lan rộng đến hai cực Bắc và Nam. Khi mùa mưa kết thúc, sự gia tăng các khu rừng mưa sẽ mang lại nhiều oxy, hàm lượng oxy trên trái đất sẽ tăng trở lại. Đây cũng là điều kiện quan trọng cho sự ra đời của loài khủng long. Sự gia tăng hàm lượng oxy có xu hướng sinh ra một số sinh vật lớn, chẳng hạn như côn trùng thống trị trong thời đại côn trùng khổng lồ. Trong thời kỳ này, trên trái đất tồn tại những loài muỗi dài và to như ngón trỏ. Các loài côn trùng chân đốt có thể dài tới 1,55 m và nòng nọc khổng lồ dài 2,6 m. Chính vì hàm lượng oxy trên trái đất rất cao vào thời điểm đó, mà các loài côn trùng nhỏ ban đầu tiến hóa thành côn trùng khổng lồ và thống trị trái đất.
khu rừng nhiệt đới khổng lồ đã tạo ra một môi trường sinh thái hoàn hảo cho sự tồn tại của loài khủng long, cho phép số lượng khủng long lan rộng khắp thế giới và thống trị trái đất. Ngày nay, mặc dù không có siêu núi lửa phun trào trên trái đất, nhưng sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu do quá trình ngành công nghiệp hóa ngày càng trở nên nghiêm trọng. Một khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên bằng nhiệt độ 234 triệu năm trước, một lượng lớn nước biển bốc hơi, lúc đó trong khí quyển trái đất cũng sẽ tồn tại một lượng lớn hơi nước. Nếu điều này xảy ra, lượng mưa kéo dài xảy ra 234 triệu năm trước cũng có thể xảy ra trong tương lai. Đây sẽ là một sự kiện tuyệt chủng hàng loạt khác. Có thể thấy, sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu do hiệu ứng nhà kính mang lại có tác động vượt xa sức tưởng tượng con người. Lý do chúng ta vẫn không cảm nhận được ảnh hưởng quá lớn mà chỉ cảm thấy thời tiết nóng lên bất thường, chủ yếu là do nhiệt độ tăng, chưa vượt quá một điểm giới hạn nhất định. Tóm lại, sự kiện đại tuyệt chủng lần thứ 3 đã tạo điều kiện để loài khủng long trỗi dậy và thống trị trái đất trong khoảng thời gian kéo dài trong suốt 165 triệu năm, cho tới khi bị tuyệt chủng cách đây 65 triệu năm do một tiểu hành tinh khổng lồ va vào trái đất. Và nếu không có sự tuyệt chủng hàng loạt của chúng, thì có lẽ loài người đã không có cơ hội xuất hiện trên trái đất này. Điều này cũng cho thấy rằng sự thay đổi mạnh mẽ trong hệ sinh thái của trái đất có thể có tác động lớn đến sự phát triển của các loài sinh vật. Nếu trong tương lai, trái đất xảy ra trận mưa kéo dài khủng khiếp như vậy, thì phần lớn sự sống hiện tại trên trái đất sẽ biến mất, hậu quả sẽ là rất nghiêm trọng và có thể dẫn đến tuyệt chủng của loài người và các loài động vật khác do hệ sinh thái đảo lộn, dịch bệnh lây lan, chuỗi thức ăn hoàn toàn bị phá vỡ. Tuy không chắc chắn rằng liệu sự kiện này có xảy ra trong tương lai hay không, nhưng chúng ta có thể học hỏi từ quá khứ và áp dụng các kiến thức và kinh nghiệm đó để đưa ra các quyết định thông minh hơn cho tương lai. Chúng ta cần có sự quan tâm và trách nhiệm để bảo vệ môi trường và các loài sinh vật trên trái đất nhằm ngăn chặn các sự kiện tuyệt chủng lớn hơn có thể xảy ra trong tương lai. Năm 2012, Voyager 1 trở thành vật thể nhân tạo đầu tiên tiếp cận thành công không gian giữa các vì sao. Tới cuối năm 2018, Voyager 2 tiếp bước Voyager 1 tái lập kỳ tích này. NASA trước đây đã nói rằng những con tàu Voyager đã được định sẵn có lẽ là vĩnh viễn để đi lang thang trong dải ngân hà. Ra mắt cách đây 45 năm, NASA hiện tại đã đưa ra quyết định giảm công suất trên các tàu thăm dò để có thể kéo dài tuổi thọ của chúng thêm vài năm nữa, cho đến khoảng năm 2030. Các dự đoán ban đầu cho rằng sứ mệnh Voyager chỉ kéo dài 4 năm. Mục đích ban đầu của hai chị em Voyager là thăm dò sao Mộc và sao Thổ. Chúng đã thực hiện và hoàn thành công việc này trong 2 năm. Tuy nhiên sau đó nó lại được sử dụng tiếp với nhiều mục đích khác, tiến sâu hơn vào không gian và gửi lại những hình ảnh về hệ mặt trời của chúng ta từ xa. Và trong hơn 40 năm hoạt động, cả Voyager 1 và 2 đã liên tục gửi về trái đất những khám phá đầy kinh ngạc. Theo đó, dữ liệu thu được từ các thiết bị thăm dò trang bị trên Voyager 1 và 2 cho những hành tinh trong hệ mặt trời của chúng ta sở hữu những vẻ đẹp mê hồn. Chúng ta hãy cùng khám phá thành quả sau hơn 40 năm của bộ đôi tàu Voyager nhé! Tàu thăm dò Voyager đã chụp được hình ảnh có màu sắc được tái tạo lại về các vành đai của sao Thổ vào ngày 23 tháng 8 năm 1981. Sao Hải Vương được tàu Voyager 2 nhìn thấy vào năm 1989. NASA đã sử dụng 3 hình ảnh của Voyager 2 được chụp qua các bộ lọc tia cực tím, tím và xanh lá cây để thực hiện bức ảnh này về sao Thổ. Các bức ảnh về mặt trăng Miranda, mặt trăng của sao Thiên Vương của tàu thăm dò Voyager đã tiết lộ quá khứ địa chất trên mặt trăng này diễn ra rất phức tạp.
mặt trăng Titan của sao Hải Vương, được tàu Voyager 2 nhìn thấy vào năm 1989. Sao Mộc và hai mặt trăng của nó. Một hình ảnh về vành đai của sao Mộc được phát hiện bởi tàu thăm dò Voyager. Đốm xanh mờ Pale Blue Dot là một bức ảnh về trái đất chụp vào năm 1990 bởi Voyager 1 từ xa, cho thấy sự đối lập với không gian sâu thẳm. Theo yêu cầu của Carl Sagan, NASA điều khiển tàu không gian Voyager 1 vốn đã hoàn tất nhiệm vụ chính của mình và đang ra khỏi hệ mặt trời, quay và chụp một bức ảnh về trái đất giữa không gian rộng lớn. Sau đó, tên bức ảnh đã được sử dụng bởi Sagan trong tên cuốn sách năm 1994 của ông, có tựa đề Đốm xanh mờ, tầm nhìn về tương lai loài người trong không gian. Năm 2001, bức ảnh đã được chọn bởi Space.com là một trong 10 tấm ảnh hàng đầu về khoa học. Hoạt động núi lửa trên bề mặt Io, một trong những mặt trăng của sao Mộc. Io là vệ tinh tự nhiên nằm phía trong cùng trong số 4 vệ tinh Galileo của sao Mộc và với đường kính 3.642 km, là vệ tinh lớn thứ tư bên trong hệ mặt trời. Nó được đặt theo tên Io, người nữ tư tế của Hera, và sau đó trở thành tình nhân của thần Zeus. Hệ thống vành đai sao Hải Vương gồm 5 vành đai chính, được tàu không gian Voyager 2 khám phá vào năm 1989. Các vành đai được đặt theo tên của các nhà thiên văn đã có những đóng góp quan trọng cho công việc nghiên cứu hành tinh: Gen, Leverrier, Lassell, Arago và Adam. Sao Hải Vương được tàu Voyager 2 nhìn thấy vào năm 1989. Ở đây, màu đỏ hoặc trắng có nghĩa là ánh sáng mặt trời đang đi qua bầu khí quyển dầu metan. Enceladus, một trong những mặt trăng của sao Thổ, được nhìn thấy bởi Voyager. Nó là vệ tinh lớn thứ 6 của sao Thổ. Voyager 2 đã chụp được những hình ảnh này với màu sắc thực, trái, và màu giả, phải, của sao Hải Vương vào năm 1986. Sao Thổ, ngày 16 tháng 11 năm 1980. Sau năm 2030, hai con tàu Voyager có thể sẽ mất liên lạc với trái đất, nhưng cả hai tàu thăm dò đều mang theo những bản ghi dữ liệu mạ vàng, chứa đựng thông tin từ trái đất, bao gồm 115 hình ảnh, lời chào bằng 55 ngôn ngữ khác nhau, âm thanh của gió, mưa, nhịp tim của con người và 90 phút âm nhạc. NASA phóng tàu Voyager 1 vào ngày 5 tháng 9 năm 1977. 16 ngày sau, NASA tiếp tục phóng phiên bản song sinh của nó là tàu Voyager 2. Voyager 1 nghiên cứu sao Mộc và sao Thổ, trong khi Voyager 2 thăm dò sao Thiên Vương và sao Hải Vương. Hiện nay, Voyager 1 và Voyager 2 đang ở cách trái đất lần lượt là 152 và 127 đơn vị thiên văn. Khác với Pioneer 10 và Pioneer 11 đã ngừng hoạt động cách đây vài năm, bộ đôi tàu Voyager vẫn còn hoạt động. Ở thời điểm hiện tại, các tàu Pioneer và Voyager đều không ở gần tàu New Horizons, tàu thăm dò không gian tự động được cơ quan hàng không vũ trụ NASA phóng lên vũ trụ vào năm 2006. Đây cũng là phi thuyền đầu tiên của nhân loại thám hiểm Diêm Vương Tinh và cũng là phi thuyền đầu tiên thăm dò về những thiên thể ngoài sao Hải Vương. Hiện tại, tàu thăm dò gần New Horizons nhất là tàu vũ trụ Juno của NASA. Bộ đôi tàu Voyager sẽ tiếp tục cuộc hành trình phiêu bạt vĩ đại nhất trong lịch sử, tiến vào không gian sâu của dải ngân hà. Cách
các nhà du hành vũ trụ ở trên trạm không gian quốc tế một thời gian lâu đã tận dụng cảm giác nhẹ nhõm của không gian để có một chút niềm vui như đuổi theo bữa tối trong không khí, chơi kéo co và bắt chước siêu anh hùng. Nhưng liệu có một khái niệm truyền thống về lên và xuống trong không gian? Dựa trên kinh nghiệm của các nhà du hành, dễ dàng nghĩ rằng các định danh thông thường mà chúng ta sử dụng để xác định vị trí của chúng ta, chẳng hạn như lên và xuống hoặc bắc và nam, không còn được áp dụng khi chúng ta rời khỏi trái đất. Điều đó là đúng ở một số mặt, nhưng vẫn có thể sử dụng nhận thức của con người về không gian và thời gian để xác định hướng của chúng ta giữa các vì sao. Cũng giống như trên trái đất, các phi hành gia trên ISS vẫn trải nghiệm lực hấp dẫn, một trong 4 lực cơ bản trong vũ trụ. Theo nhà vật lý thiên văn hạt nhân Sanjana Curtis tại Đại học Chicago, Mỹ, cho biết, suy nghĩ phổ biến của các nhà vật lý là xuống chỉ đơn giản là hướng mà lực hấp dẫn đang kéo bạn và lên là hướng ngược lại. Tình trạng không trọng lượng của các phi hành gia bắt nguồn từ việc trạm vũ trụ quốc tế ISS và những người bên trong nó đang rơi tự do về phía tâm trái đất, nghĩa là bị lực hấp dẫn của hành tinh kéo xuống dưới. Tuy nhiên, trạm vũ trụ quốc tế ISS vẫn ở trên cao vì vận tốc của nó và lực ly tâm mà nó tạo ra đẩy nó lên hoặc ra khỏi trái đất với tốc độ gần bằng lực hút của trọng lực. Đó là một trong những điều thú vị nhất về vật lý, rằng chúng ta có một khuôn khổ để mô tả và hiểu được những thứ không trực quan hoặc chúng ta không thể nhận thức được. Lên và xuống có thể là những thuật ngữ mơ hồ, nhưng trong vật lý, bạn luôn có thể đưa ra một định nghĩa phù hợp. Albert Einstein đã mô tả lực hấp dẫn là sự cong vênh của kết cấu không thời gian, và để minh họa cho lý thuyết này, các nhà khoa học thường sử dụng phép loại suy đơn giản hóa về một tấm ga trải giường được kéo căng. Nếu bạn đặt một quả bóng bowling lên trên tấm ga trải giường, khối lượng của nó sẽ khiến tấm ga trải giường lõm xuống ở tâm của nó. Sau đó, nếu bạn thêm một viên bi, nó sẽ lăn về phía dưới của vết lõm đó do lực hấp dẫn hút vào. Mọi vật thể có khối lượng đều làm cong liên tục không thời gian, như vậy không có khả năng có bất kỳ nơi nào trong vũ trụ không chịu lực hấp dẫn. Nhà vật lý hạt nhân Jessica A. Squivel tại Fermilab ở Illinois nói với Live Science: nếu bạn đặt một viên bi khác lên bản đồ, ngay cả ở vùng rìa bên ngoài, nó sẽ bị kéo từ nhiều hướng. Ở bất cứ đâu trong không gian, bạn sẽ cảm thấy sự cong vênh của không thời gian, và đó là lực hấp dẫn gây ra điều đó. Nói chung, một vật thể càng nặng thì độ cong càng sâu và lực kéo của nó càng mạnh, nhưng khoảng cách của bạn cũng quan trọng. Vì lý do này, hành tinh mà bạn đang đứng, dù là trái đất hay sao Hỏa, sẽ luôn tác động lực hấp dẫn mạnh nhất lên bạn. Đồng thời, các hành tinh trong hệ mặt trời của chúng ta cũng đang bị hút về phía trung tâm của mặt trời. Thậm chí ở xa hơn, lỗ đen khổng lồ ở trung tâm thiên hà của chúng ta cũng đang kéo toàn bộ hệ mặt trời lại gần nó. Bên ngoài thiên hà của chúng ta cũng đang bị hút về phía cụm thiên hà gần nhất. A. Squivel nói, bạn có thể thu nhỏ và thu nhỏ để xem các độ sâu khác nhau của cấu trúc không thời gian đó. Trong khi lực hấp dẫn là một lực cơ bản, vẫn còn nhiều điều chúng ta chưa hiểu về nó. Ví dụ, các nhà khoa học không đưa lực hấp dẫn vào mô hình chuẩn của vật lý hạt, bởi vì lý thuyết hàng đầu về lực hấp dẫn là thuyết tương đối rộng của Einstein cho đến nay đã được chứng minh là không tương thích với mô hình chuẩn. Trong khi các ký hiệu như lên hoặc xuống giúp chúng ta hiểu về vũ trụ, thì đôi khi chúng cũng có thể cản trở sự hiểu biết của chúng ta về vật lý cơ bản. Nhà vật lý A. Squivel nói thêm rằng, một trong những điều khó khăn nhất trong công việc của tôi là cố gắng suy nghĩ bên ngoài những nhị phân đó để tưởng tượng ra một không gian không có lên hoặc xuống, tiến hoặc lùi, quá khứ hay hiện tại. Chúng tôi phải tham gia vào tính trôi chảy tuyệt vời này, và nó thực sự khó khăn, nhưng cũng là một trong những phần thú vị nhất của công việc. Kính viễn vọng James Webb phát hiện các hợp chất carbon quan trọng đối với sự sống trong hệ sao cách trái đất 1.000 năm ánh sáng. Tuyên bố mới từ NASA cho biết một báu vật mới vừa được tìm thấy bởi James Webb, siêu kính viễn vọng do cơ quan này phát triển và điều hành chính. Đó là metal cation, ký hiệu hóa học là CH3+, ở nơi cách chúng ta 1.350 năm ánh sáng, trong tinh vân Orion. Trong khi đó, CH3+ là một trong những dấu hiệu sự sống tiềm năng mà các nhà khoa học luôn khao khát chạm đến. Các hợp chất carbon tạo thành nền tảng của tất cả các dạng sống. Do đó, sự xuất hiện của loại ion phân tử carbon này đặc biệt quan trọng. Giải metal cation đặc biệt này tồn tại trong một đĩa tiền hành tinh có tên là D203506, một hệ mặt trời sơ sinh nằm trong tinh vân Orion, cách trái đất khoảng 1.350 năm ánh sáng.
các nhà thiên văn học đã thực hiện các quan sát trên. Nhờ kính viễn vọng không gian James Webb mạnh mẽ, có thể phân giải các chi tiết nhỏ hơn so với các kính thiên văn trước đây. Nó cũng có thể chọn ra dấu hiệu của các phân tử cụ thể, còn được gọi là vạch phát xạ của phân tử, với độ chính xác cao. Đồng tác giả nghiên cứu Marie-Line Martin Drumel, một nhà thiên văn học tại Đại học Paris-Saclay, cho biết phát hiện này không chỉ xác nhận độ nhạy đáng kinh ngạc của Webb, mà còn xác nhận tầm quan trọng trung tâm của CH3 cộng trong hóa học giữa các vì sao. Trong những giai đoạn đầu của quá trình hình thành hành tinh này, đĩa tiền hành tinh bị bao phủ bởi bức xạ tia cực tím, hay được biết đến là tia UV năng lượng cao, cùng loại ánh sáng phát ra từ mặt trời và gây cháy nắng từ các ngôi sao trẻ gần đó. Đối với nhiều phân tử lớn, phức tạp, dựa trên carbon, bức xạ UV là bản án tử hình vì năng lượng cực mạnh của nó sẽ phá vỡ chúng. Nhưng nghiên cứu mới này cho thấy rằng bức xạ UV thực sự có thể là chìa khóa để hình thành metal cation ngay từ đầu, cung cấp năng lượng vừa đủ để khởi động quá trình hóa học hữu cơ, tạo ra các phân tử carbon phức tạp hơn và gieo hạt giống cho sự sống trong một hệ mặt trời đang phát triển. Phát hiện này cho thấy rõ ràng rằng bức xạ cực tím có thể thay đổi hoàn toàn tính chất hóa học của đĩa tiền hành tinh, và nó thực sự có thể đóng một vai trò quan trọng trong giai đoạn hóa học ban đầu của nguồn gốc sự sống. Giống như những giả thuyết đã được chứng minh, trái đất và có thể là các hành tinh có sự sống khác cũng đã hình thành trong môi trường có các phân tử hữu cơ lang thang như vậy. Điều này có nghĩa là tinh vân Orion có tiềm năng tạo ra những hành tinh có sự sống. Chính bức xạ cực tím từ sao lùn đỏ có thể đã kích thích việc tạo ra CH3+. Từ đó, các phân tử hóa học phức tạp hơn từ nó sẽ được gieo mầm vào các hành tinh mới thành hình. Và nếu sự sống sơ khai tiếp tục chiến đấu thành công khỏi tác hại từ tia cực tím, nó sẽ ra đời và phát triển, có thể như trái đất. Phát hiện này cung cấp thêm dữ liệu quý giá về cách mà hành tinh chúng ta có được sự sống. Và với khả năng quan sát và phân tích chưa từng có, kính viễn vọng không gian James Webb đã đưa chúng ta gần hơn đến việc tìm kiếm sự sống ngoài trái đất. Việc khám phá các hợp chất carbon quan trọng đối với sự sống trong các hệ sao xa xôi là một bước đột phá quan trọng, làm tăng hy vọng của con người trong việc tìm kiếm sự sống ngoài hành tinh. Kính viễn vọng không gian James Webb đã phát hiện hình ảnh được cho là của 6 thiên hà cổ đại khổng lồ, và sự tồn tại của chúng có thể làm đảo lộn các lý thuyết vũ trụ học hiện tại mà con người từng biết. Trong khi sàng lọc hình ảnh thu được từ kính viễn vọng James Webb, tiến sĩ Erika Nelson thuộc Đại học Colorado Boulder và một đồng tác giả đã phát hiện ra loạt chấm mờ bất thường có màu đỏ tươi. Các chấm đỏ này biểu thị những thiên hà được cho là có tuổi đời khoảng 13,5 tỷ năm. Các tính toán cho thấy những thiên hà này chứa hàng chục đến hàng trăm tỷ ngôi sao có khối lượng bằng mặt trời, khiến chúng có kích thước tương đương giải ngân hà. Với kích thước này, chúng mâu thuẫn với 99% mô hình đại diện cho những thiên hà sơ khai trong vũ trụ. Điều này có thể khiến các nhà khoa học sẽ cần suy nghĩ lại về cách hình thành và phát triển của các thiên hà. Lý thuyết hiện tại cho rằng thiên hà ban đầu là những đám mây và bụi sao nhỏ được phát triển theo thời gian. Kính viễn vọng James Webb quan sát vũ trụ bằng ánh sáng hồng ngoại mà mắt người không nhìn thấy được. Nó cũng có khả năng phát hiện ánh sáng mờ nhạt từ các ngôi sao và thiên hà cổ đại. James Webb về cơ bản có thể nhìn ngược thời gian lên tới khoảng 13,5 tỷ năm trước. Joel Leza, trợ lý giáo sư về thiên văn học và vật lý thiên văn tại Đại học bang Penn và là đồng tác giả nghiên cứu, cho biết phát hiện mới đang đảo ngược điều mà nhiều người từng cho là những lý thuyết khoa học đã hoàn thiện. Chúng tôi gọi những vật thể này một cách không chính thức là thứ phá vỡ vũ trụ. Nó khiến toàn bộ bức tranh về sự hình thành thiên hà ban đầu bị nghi ngờ. Các phát hiện mới không phải là những thiên hà lâu đời nhất mà James Webb từng quan sát được. Năm ngoái, các nhà khoa học đã phát hiện 4 thiên hà có niên đại khoảng 350 triệu năm sau vụ nổ lớn, nhưng những thiên hà này nhỏ hơn nhiều. Tiến sĩ Emma Chapman, một nhà vật lý thiên văn tại Đại học Nottingham, người không tham gia vào nghiên cứu mới nhất, nói rằng cần phải quan sát thêm các phát hiện mới trước khi bác bỏ những mô hình hiện tại về vũ trụ. Nhóm nghiên cứu đang lên kế hoạch thu thập hình ảnh quang phổ, phương pháp có thể cung cấp thông tin chính xác hơn về niên đại và cho phép ước tính khối lượng tốt hơn. Kính Hubble chụp được hình ảnh 3 thiên hà sáp nhập.
một hiện tượng thiên văn kỳ thú khác đang diễn ra trong vũ trụ, được kính Hubble ghi lại. Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa công bố hình ảnh từ kính thiên văn Hubble, ghi lại cảnh 3 thiên hà nằm trong chòm sao Bootes đang sáp nhập. Quá trình này cuối cùng sẽ tạo ra một thiên hà lớn hơn. Va chạm của bộ ba được các nhà thiên văn học đặt tên là SDSSCGB10189, là sự kết hợp tương đối hiếm của 3 thiên hà hình thành sao lớn, nằm cách nhau chỉ 50.000 năm ánh sáng. Con số này nghe có vẻ khá xa, tuy nhiên, đối với các thiên hà, đó lại là khoảng cách gần, bởi các thiên hà lân cận của chúng ta ở xa hơn nhiều, như Andromeda, thiên hà lớn gần nhất với dải ngân hà, cách trái đất hơn 2,5 triệu năm ánh sáng. Va chạm thiên hà xảy ra khi hai hoặc nhiều thiên hà tiến đến gần nhau, đây là hiện tượng không hiếm trong vũ trụ. Kết quả của những vụ va chạm khổng lồ này có thể khác nhau. Chúng có thể hợp nhất để tạo thành một thiên hà mới lớn hơn, như trường hợp mà kính Hubble vừa chụp được, hoặc một thiên hà hủy diệt một thiên hà khác. Các ngôi sao từ mỗi thiên hà không có khả năng va chạm với nhau do khoảng cách giữa chúng rất lớn. Trung tâm của hầu hết thiên hà đều chứa một lỗ đen siêu lớn, và sự hợp nhất của những con quái vật khổng lồ này có thể tạo ra sóng hấp dẫn và khiến các ngôi sao bay chệch hướng. Thông thường, nếu một thiên hà lớn va chạm với một thiên hà nhỏ hơn, thì thiên hà lớn sẽ lấy đi các ngôi sao và vật chất từ thiên hà nhỏ và giữ nguyên hầu hết hình dạng của nó. Trong những trường hợp khác, lực hấp dẫn khổng lồ liên quan đến vụ va chạm có thể kéo giãn một hoặc cả hai thiên hà thành những hình thù kỳ lạ. Thiên hà chứa trái đất của chúng ta, dải ngân hà, sẽ va chạm với thiên hà Andromeda trong khoảng 4 tỷ năm nữa. Vụ va chạm này cũng có thể liên quan đến thiên hà Chiangulum ở gần đó. Nó là một thiên hà xoắn ốc cách trái đất gần 3 triệu năm ánh sáng trong chòm sao tam giác. Góc nhìn đáng kinh ngạc của cột sáng thế được chụp bởi kính viễn vọng James Webb. Đây là một trong những bức ảnh nổi tiếng của kính Hubble, với màu sắc và chiều sâu được cải thiện nhờ loạt thiết bị hiện đại của kính viễn vọng trị giá 10 tỷ USD. Cột sáng thế là những đám mây khí hydro và bụi lạnh dày đặc trong tinh vân đại bàng thuộc chòm sao Serpens, cách trái đất khoảng 6.500 năm ánh sáng. Khu vực này được đặt tên sáng thế bởi những đám mây khí vẫn trong quá trình hình thành sao mới. Một số người còn so sánh hình ảnh này khá giống bàn tay người. Hình ảnh cột sáng thế của James Webb có nhiều màu sắc khác nhau, tượng trưng cho các khu vực của tinh vân đại bàng. Bức ảnh kết hợp dữ liệu từ camera hồng ngoại gần NIRCam và camera hồng ngoại tầm trung MIRI. Mỗi màu sắc trong bức ảnh ứng với bước sóng hồng ngoại được ghi nhận bởi James Webb, chi tiết mà mắt người không thể nhìn thấy. Theo Inverse, màu cam thể hiện vùng bụi phân tán trong không gian, là nơi hình thành những ngôi sao mới. Chúng tập trung vào cột lớn nhất, lệch về bên phải. Dữ liệu này chỉ được ghi nhận bởi MIRI. Trong khi đó, dữ liệu của NIRCam cho thấy sự phân bổ các ngôi sao xung quanh cột và trong tinh vân. Kết hợp hai hình ảnh, người xem có thể thấy chi tiết các ngôi sao và khu vực đang hình thành sao mới. Ước tính những ngôi sao này chỉ khoảng vài trăm nghìn năm tuổi và sẽ tiếp tục hình thành trong hàng triệu năm tới. Trước đó vào tháng 10, nhà vật lý thiên văn Roger Winhott đã chia sẻ hai hình ảnh riêng biệt của cột sáng thế khi chụp bởi MIRI và NIRCam. Theo Winhott, bức xạ của các ngôi sao già đã góp phần định hình mây khí thành những cây cột. Chúng năng và hình thành sớm hơn mặt trời, chính những bức xạ cực tím màu xanh trong hàng triệu năm đã tạo nên hình dáng những cây cột này. Cột sáng thế lần đầu thu hút sự chú ý vào năm 1995 nhờ hình ảnh gửi về từ kính viễn vọng Hubble. Đây được xem là một trong những bức ảnh vũ trụ ấn tượng nhất. Đến năm nay, hình ảnh từ James Webb đã cho người xem những góc nhìn hoàn toàn mới về khu vực này. Nhờ được trang bị những công cụ hiện đại, giúp James Webb thu thập nhiều chi tiết hơn so với Hubble. Phát hiện hố đen nuốt chửng ngôi sao, cách xa trái đất 250 triệu năm ánh sáng. Một lỗ đen khổng lồ đã bị NASA bắt gặp, đang phá hủy một ngôi sao gần đó. Lỗ đen này là trung tâm của một thiên hà cách trái đất 250 triệu năm ánh sáng. Đây là lỗ đen thứ 5 từng được quan sát thấy đang nuốt chửng một ngôi sao. Khi ngôi sao đến quá gần lỗ đen, một lượng lớn lực hấp dẫn sẽ hút ngôi sao vào trong đó và tạo ra sự kiện gián đoạn thủy triều. Sau khi ngôi sao bị lực hấp dẫn của lỗ đen xuyên qua, nó tạo thành một cấu trúc ánh sáng cực nóng xung quanh lỗ đen. Điều này được các nhà thiên văn học gọi là corona. Vệ tinh NuSTAR của NASA là kính viễn vọng không gian nhạy nhất có khả năng quan sát các bước sóng ánh sáng này. Quá trình hủy diệt của một ngôi sao từ khi bắt đầu đến khi kết thúc chỉ kéo dài vài tuần hoặc vài tháng.
Mặc dù khá ngắn ngủi, nhưng sự kiện này mang đến cho các nhà thiên văn học cái nhìn sâu sắc về cách lỗ đen có thể thao túng các vật chất xung quanh chúng, đồng thời tạo ra những màn trình diễn ánh sáng đáng kinh ngạc khi nó diễn ra. Các lỗ đen được bao quanh bởi hàng tỷ km khí nóng, phải mất hàng trăm, đôi khi hàng nghìn năm để hình thành. Hiện tại thiên văn học hiện đại vẫn biết rất ít về những khối khí này, nhưng họ nghĩ rằng các dòng khí kéo dài và di chuyển trong quá trình hủy diệt của một ngôi sao quay quanh lỗ đen sẽ va chạm với chính nó. Trở lại thời kỳ xa xưa trong lịch sử trái đất, khi các sự kiện lớn chưa từng có đã xảy ra, tạo ra hệ quả to lớn đối với sự sống trên hành tinh này. Hẳn nhiều người đã biết về kỷ nguyên khủng long cách đây 65 triệu năm, đó là thời kỳ khủng long thống trị trái đất. Nếu không có sự kiện một tiểu hành tinh va vào trái đất khiến loài khủng long diệt vong, thì khó có thể nói thế giới sinh vật trái đất hiện tại sẽ như thế nào. Sự ra đời của bất kỳ lãnh chúa sinh học nào đều không phải là ngẫu nhiên. Sự trỗi dậy của khủng long là sau cuộc tuyệt chủng hàng loạt lần thứ 3, hay còn biết đến là cuộc tuyệt chủng Permi. Đây là sự kiện tuyệt chủng khủng khiếp nhất trong lịch sử khi đã tuyệt diệt phần lớn sinh vật trên trái đất, thiết lập lại gần như toàn bộ hệ thống sinh giới. Các nhà cổ sinh học cho biết đã có đến hơn 90% sinh vật biển và 70% sinh vật trên cạn đã bị xóa sổ hoàn toàn. Tuy nhiên, cuộc tuyệt chủng hàng loạt này đã tạo điều kiện cho sự ra đời của loài khủng long. Vậy tại sao khủng long trỗi dậy sau cuộc đại tuyệt chủng hàng loạt lần thứ 3? Những thay đổi mạnh mẽ nào xảy ra trong hệ sinh thái của trái đất trong thời kỳ đó? Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, một sự kiện lớn chưa từng có đã xảy ra trên trái đất cách đây 234 triệu năm. Sự kiện này không chỉ châm ngòi cho cuộc đại tuyệt chủng lần thứ 3, mà còn kéo theo sự trỗi dậy của loài khủng long sau đó. Sự kiện này được các nhà khoa học gọi là sự kiện sinh sôi nảy nở Canian. Cụ thể hơn thì đây là một trận mưa liên tục kéo dài trong 2 triệu năm. Mọi người đều quen thuộc với lượng mưa hàng năm. Khi mùa mưa đến, sẽ có lượng mưa ở mức độ khác nhau. Đặc biệt mùa mưa ở miền Trung nước ta thường gây ra hàng loạt trận lũ lụt. Nếu mưa kéo dài nhiều ngày sẽ ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân. Nếu kéo dài cả tháng sẽ là một thảm họa lớn. Nhưng 234 triệu năm trước, thiên nhiên đã tạo ra một lượng mưa liên tục kéo dài trong suốt 2 triệu năm. Bạn có thể tưởng tượng đó là một thảm họa khủng khiếp như thế nào. Vào thời điểm đó, lũ lụt ở khắp mọi nơi trên trái đất và những sinh vật không thể thích nghi để tồn tại dưới nước về cơ bản đã tuyệt chủng, và khủng long có nguồn gốc từ sinh vật dưới nước. Vì vậy sau cuộc tuyệt chủng hàng loạt, chúng có thể tăng lên nhanh chóng. Có người đặt câu hỏi, làm thế nào mà lượng mưa dài như vậy lại xảy ra? Với chu kỳ sinh thái tự nhiên của trái đất, lượng mưa liên tục trong một tháng là rất hiếm, chưa nói đến lượng mưa kéo dài đến 2 triệu năm. Vào lúc đó, điều gì đã xảy ra với trái đất? Các nhà khoa học cũng có những quan điểm khác nhau về lượng mưa dài hạn này. Sau khi nghiên cứu sâu, các nhà khoa học cho rằng nguyên nhân của trận mưa này có thể là do núi lửa ở Alaska, Bắc Mỹ phun trào. Với lớp dung nham kéo dài hàng trăm dặm và núi lửa liên tục phun trào đẩy các loại khí bụi vào khí quyển, carbon dioxide tăng cao, oxy giảm và nhiều sinh vật bị tuyệt chủng. Một số người cho rằng mặc dù lượng magma từ một siêu núi lửa có thể gây ra biến đổi khí hậu ở mức độ nhất định, nhưng chưa bao giờ nghe nói về một vụ phun trào núi lửa cũng có thể mang lại lượng mưa liên tục dài ngày. Nếu nó chỉ là một vụ phun trào núi lửa thì thực sự nó không thể gây ra lượng mưa dài hạn trên toàn cầu. Lượng dung nham tạo nên cột khói khổng lồ, che phủ bầu trời và khiến cho trái đất rơi vào tiểu băng hà. Nếu đúng như vậy, các vụ phun trào núi lửa sẽ không gây ra lượng mưa liên tục. Vậy tại sao một vụ phun trào siêu núi lửa 234 triệu năm trước lại mang đến cơn mưa kéo dài tới 2 triệu năm? Nguyên nhân cơ bản là do lớp than ở tầng ngầm đã bị phá hủy bởi nham thạch. Một lượng lớn than đã bị đốt cháy, gây ra một loạt các phản ứng dây chuyền. Bằng chứng là các nhà khoa học đã phát hiện ra có rất ít than đá còn sót lại trong kỷ tuyệt chủng Permi. Một khi lớp than bị bốc cháy với số lượng lớn, tác động toàn cầu sẽ hoàn toàn khác, ảnh hưởng rõ ràng nhất là nhiệt độ liên tục tăng. Theo ước tính, nhiệt độ nước biển lúc đó ít nhất khoảng 40 độ. Nhiệt độ cao như vậy làm cho một lượng lớn nước biển bay hơi nước bay lơ lửng trong khí quyển. Các nhà khoa học tin rằng nhiệt độ trung bình của trái đất cách đây 234 triệu năm cao hơn hiện tại ít nhất 6 độ C.
Nhiệt độ cao như vậy kéo dài trong khoảng 10 triệu năm. Thời tiết, nhiệt độ cao kéo dài đã biến rất nhiều nước biển thành hơi nước. Và tất nhiên, núi lửa sẽ không hoạt động mãi mãi. Theo thời gian, sức nóng của trái đất sẽ từ từ hạ nhiệt. Lúc này hơi nước trong khí quyển bắt đầu rơi xuống, gây mưa trên diện rộng. Hơi nước tích tụ hàng chục triệu năm không thể thoát ra trong thời gian ngắn, nên lượng mưa kéo dài tới 2 triệu năm. Mưa chứa nhiều axit đã thúc đẩy sự xuất hiện của rừng nhiệt đới quy mô lớn trên đất liền. Tương tự như rừng nhiệt đới Amazon hiện nay, diện tích rừng nhiệt đới này gần như có thể lan rộng đến hai cực Bắc và Nam. Khi mùa mưa kết thúc, sự gia tăng các khu rừng mưa sẽ mang lại nhiều oxy, hàm lượng oxy trên trái đất sẽ tăng trở lại. Đây cũng là điều kiện quan trọng cho sự ra đời của loài khủng long. Sự gia tăng hàm lượng oxy có xu hướng sinh ra một số sinh vật lớn, chẳng hạn như côn trùng thống trị trong thời đại côn trùng khổng lồ. Trong thời kỳ này, trên trái đất tồn tại những loài muỗi dài và to như ngón trỏ. Các loài côn trùng chân đốt có thể dài tới 1,55 m và nòng nọc khổng lồ dài 2,6 m. Chính vì hàm lượng oxy trên trái đất rất cao vào thời điểm đó mà các loài côn trùng nhỏ ban đầu tiến hóa thành côn trùng khổng lồ và thống trị trái đất. Khu rừng nhiệt đới khổng lồ đã tạo ra một môi trường sinh thái hoàn hảo cho sự tồn tại của loài khủng long, cho phép số lượng khủng long lan rộng khắp thế giới và thống trị trái đất. Ngày nay, mặc dù không có siêu núi lửa phun trào trên trái đất, nhưng sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu do quá trình ngành công nghiệp hóa ngày càng trở nên nghiêm trọng. Một khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên bằng nhiệt độ 234 triệu năm trước, một lượng lớn nước biển bốc hơi, lúc đó trong khí quyển trái đất cũng sẽ tồn tại một lượng lớn hơi nước. Nếu điều này xảy ra, lượng mưa kéo dài xảy ra 234 triệu năm trước cũng có thể xảy ra trong tương lai. Đây sẽ là một sự kiện tuyệt chủng hàng loạt khác. Có thể thấy, sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu do hiệu ứng nhà kính mang lại có tác động vượt xa sức tưởng tượng con người. Lý do chúng ta vẫn không cảm nhận được ảnh hưởng quá lớn mà chỉ cảm thấy thời tiết nóng lên bất thường, chủ yếu là do nhiệt độ tăng, chưa vượt quá một điểm giới hạn nhất định. Tóm lại, sự kiện đại tuyệt chủng lần thứ 3 đã tạo điều kiện để loài khủng long trỗi dậy và thống trị trái đất trong khoảng thời gian kéo dài trong suốt 165 triệu năm, cho tới khi bị tuyệt chủng cách đây 65 triệu năm do một tiểu hành tinh khổng lồ va vào trái đất. Và nếu không có sự tuyệt chủng hàng loạt của chúng, thì có lẽ loài người đã không có cơ hội xuất hiện trên trái đất này. Điều này cũng cho thấy rằng sự thay đổi mạnh mẽ trong hệ sinh thái của trái đất có thể có tác động lớn đến sự phát triển của các loài sinh vật. Nếu trong tương lai, trái đất xảy ra trận mưa kéo dài khủng khiếp như vậy, thì phần lớn sự sống hiện tại trên trái đất sẽ biến mất, hậu quả sẽ là rất nghiêm trọng và có thể dẫn đến tuyệt chủng của loài người và các loài động vật khác do hệ sinh thái đảo lộn, dịch bệnh lây lan, chuỗi thức ăn hoàn toàn bị phá vỡ. Tuy không chắc chắn rằng liệu sự kiện này có xảy ra trong tương lai hay không, nhưng chúng ta có thể học hỏi từ quá khứ và áp dụng các kiến thức và kinh nghiệm đó để đưa ra các quyết định thông minh hơn cho tương lai. Chúng ta cần có sự quan tâm và trách nhiệm để bảo vệ môi trường và các loài sinh vật trên trái đất nhằm ngăn chặn các sự kiện tuyệt chủng lớn hơn có thể xảy ra trong tương lai. Năm 2012, Voyager 1 trở thành vật thể nhân tạo đầu tiên tiếp cận thành công không gian giữa các vì sao. Tới cuối năm 2018, Voyager 2 tiếp bước Voyager 1 tái lập kỳ tích này. NASA trước đây đã nói rằng những con tàu Voyager đã được định sẵn có lẽ là vĩnh viễn để đi lang thang trong dải ngân hà. Ra mắt cách đây 45 năm, NASA hiện tại đã đưa ra quyết định giảm công suất trên các tàu thăm dò để có thể kéo dài tuổi thọ của chúng thêm vài năm nữa, cho đến khoảng năm 2030. Các dự đoán ban đầu cho rằng sứ mệnh Voyager chỉ kéo dài 4 năm. Mục đích ban đầu của hai chị em Voyager là thăm dò sao Mộc và sao Thổ. Chúng đã thực hiện và hoàn thành công việc này trong 2 năm. Tuy nhiên sau đó nó lại được sử dụng tiếp với nhiều mục đích khác, tiến sâu hơn vào không gian và gửi lại những hình ảnh về hệ mặt trời của chúng ta từ xa. Và trong hơn 40 năm hoạt động, cả Voyager 1 và 2 đã liên tục gửi về trái đất những khám phá đầy kinh ngạc. Theo đó, dữ liệu thu được từ các thiết bị thăm dò trang bị trên Voyager 1 và 2 cho những hành tinh trong hệ mặt trời của chúng ta sở hữu những vẻ đẹp mê hồn.
Chúng ta hãy cùng khám phá thành quả sau hơn 40 năm của bộ đôi tàu Voyager nhé! Tàu thăm dò Voyager đã chụp được hình ảnh có màu sắc được tái tạo lại về các vành đai của sao Thổ vào ngày 23 tháng 8 năm 1981. Sao Hải Vương được tàu Voyager 2 nhìn thấy vào năm 1989. NASA đã sử dụng 3 hình ảnh của Voyager 2 được chụp qua các bộ lọc tia cực tím, tím và xanh lá cây để thực hiện bức ảnh này về sao Thổ. Các bức ảnh về mặt trăng Miranda, mặt trăng của sao Thiên Vương của tàu thăm dò Voyager đã tiết lộ quá khứ địa chất trên mặt trăng này diễn ra rất phức tạp. Mặt trăng Titan của sao Hải Vương được tàu Voyager 2 nhìn thấy vào năm 1989. Sao Mộc và hai mặt trăng của nó. Một hình ảnh về vành đai của sao Mộc được phát hiện bởi tàu thăm dò Voyager. Đốm xanh mờ Pale Blue Dot là một bức ảnh về trái đất chụp vào năm 1990 bởi Voyager 1 từ xa, cho thấy sự đối lập với không gian sâu thẳm. Theo yêu cầu của Carl Sagan, NASA điều khiển tàu không gian Voyager 1 vốn đã hoàn tất nhiệm vụ chính của mình và đang ra khỏi hệ mặt trời, quay và chụp một bức ảnh về trái đất giữa không gian rộng lớn. Sau đó, tên bức ảnh đã được sử dụng bởi Sagan trong tên cuốn sách năm 1994 của ông có tựa đề Đốm xanh mờ, tầm nhìn về tương lai loài người trong không gian. Năm 2001, bức ảnh đã được chọn bởi Space.com là một trong 10 tấm ảnh hàng đầu về khoa học. Hoạt động núi lửa trên bề mặt Io, một trong những mặt trăng của sao Mộc. Io là vệ tinh tự nhiên nằm phía trong cùng trong số 4 vệ tinh Galileo của sao Mộc và với đường kính 3.642 km là vệ tinh lớn thứ tư bên trong hệ mặt trời. Nó được đặt theo tên Io, người nữ tư tế của Hera, và sau đó trở thành tình nhân của thần Zeus. Hệ thống vành đai sao Hải Vương gồm 5 vành đai chính được tàu không gian Voyager 2 khám phá vào năm 1989. Các vành đai được đặt theo tên của các nhà thiên văn đã có những đóng góp quan trọng cho công việc nghiên cứu hành tinh: Gen, Leverrier, Lassell, Arago và Adam. Sao Hải Vương được tàu Voyager 2 nhìn thấy vào năm 1989. Ở đây, màu đỏ hoặc trắng có nghĩa là ánh sáng mặt trời đang đi qua bầu khí quyển dầu metan. Enceladus, một trong những mặt trăng của sao Thổ, được nhìn thấy bởi Voyager. Nó là vệ tinh lớn thứ 6 của sao Thổ. Voyager 2 đã chụp được những hình ảnh này với màu sắc thực, trái, và màu giả, phải, của sao Hải Vương vào năm 1986. Sao Thổ, ngày 16 tháng 11 năm 1980. Sau năm 2030, hai con tàu Voyager có thể sẽ mất liên lạc với trái đất, nhưng cả hai tàu thăm dò đều mang theo những bản ghi dữ liệu mạ vàng, chứa đựng thông tin từ trái đất, bao gồm 115 hình ảnh, lời chào bằng 55 ngôn ngữ khác nhau, âm thanh của gió, mưa, nhịp tim của con người và 90 phút âm nhạc. NASA phóng tàu Voyager 1 vào ngày 5 tháng 9 năm 1977. 16 ngày sau, NASA tiếp tục phóng phiên bản song sinh của nó là tàu Voyager 2.
Voyager 1 nghiên cứu sao Mộc và sao Thổ, trong khi Voyager 2 thăm dò sao Thiên Vương và sao Hải Vương. Hiện nay, Voyager 1 và Voyager 2 đang ở cách trái đất lần lượt là 152 và 127 đơn vị thiên văn. Khác với Pioneer 10 và Pioneer 11 đã ngừng hoạt động cách đây vài năm, bộ đôi tàu Voyager vẫn còn hoạt động. Ở thời điểm hiện tại, các tàu Pioneer và Voyager đều không Khám phá vũ trụ là tìm kiếm câu trả lời cho những câu hỏi lớn. Chúng ta từ đâu đến? Vũ trụ có bao nhiêu tuổi? Có tồn tại sự sống ngoài trái đất không? Những câu hỏi này đã ám ảnh nhân loại từ lâu và việc khám phá vũ trụ chính là chìa khóa để tìm ra câu trả lời. Khám phá vũ trụ là bảo vệ hành tinh của chúng ta. Bằng cách hiểu rõ hơn về vũ trụ, chúng ta có thể dự đoán và ứng phó tốt hơn với những mối đe dọa từ không gian như các tiểu hành tinh, sao chổi hay các bức xạ vũ trụ. ở gần tàu New Horizons, tàu thăm dò không gian tự động được cơ quan hàng không vũ trụ NASA phóng lên vũ trụ vào năm 2006. Đây cũng là phi thuyền đầu tiên của nhân loại thám hiểm Diêm Vương Tinh và cũng là phi thuyền đầu tiên thăm dò về những thiên thể ngoài sao Hải Vương. Hiện tại, tàu thăm dò gần New Horizons nhất là tàu vũ trụ Juno của NASA. Bộ đôi tàu Voyager sẽ tiếp tục cuộc hành trình phiêu bạt vĩ đại nhất trong lịch sử, tiến vào không gian sâu của dải ngân hà. Các nhà du hành vũ trụ ở trên trạm không gian quốc tế một thời gian lâu đã tận dụng cảm giác nhẹ nhõm của không gian để có một chút niềm vui như đuổi theo bữa tối trong không khí, chơi kéo co và bắt chước siêu anh hùng. Nhưng liệu có một khái niệm truyền thống về lên và xuống trong không gian? Dựa trên kinh nghiệm của các nhà du hành, dễ dàng nghĩ rằng các định danh thông thường mà chúng ta sử dụng để xác định vị trí của chúng ta, chẳng hạn như lên và xuống hoặc bắc và nam, không còn được áp dụng khi chúng ta rời khỏi trái đất. Điều đó là đúng ở một số mặt, nhưng vẫn có thể sử dụng nhận thức của con người về không gian và thời gian để xác định hướng của chúng ta giữa các vì sao. Cũng giống như trên trái đất, các phi hành gia trên ISS vẫn trải nghiệm lực hấp dẫn, một trong 4 lực cơ bản trong vũ trụ. Theo nhà vật lý thiên văn hạt nhân Sanjana Curtis tại Đại học Chicago, Mỹ, cho biết, suy nghĩ phổ biến của các nhà vật lý là xuống chỉ đơn giản là hướng mà lực hấp dẫn đang kéo bạn và lên là hướng ngược lại. Tình trạng không trọng lượng của các phi hành gia bắt nguồn từ việc trạm vũ trụ quốc tế SS và những người bên trong nó đang rơi tự do về phía tâm trái đất, nghĩa là bị lực hấp dẫn của hành tinh kéo xuống dưới. Tuy nhiên, trạm vũ trụ quốc tế SS vẫn ở trên cao vì vận tốc của nó và lực ly tâm mà nó tạo ra đẩy nó lên hoặc ra khỏi trái đất với tốc độ gần bằng lực hút của trọng lực. Đó là một trong những điều thú vị nhất về vật lý, rằng chúng ta có một khuôn khổ để mô tả và hiểu được những thứ không trực quan hoặc chúng ta không thể nhận thức được. Lên và xuống có thể là những thuật ngữ mơ hồ, nhưng trong vật lý, bạn luôn có thể đưa ra một định nghĩa phù hợp. Albert Einstein đã mô tả lực hấp dẫn là sự cong vênh của kết cấu không thời gian, và để minh họa cho lý thuyết này, các nhà khoa học thường sử dụng phép loại suy đơn giản hóa về một tấm ga trải giường được kéo căng. Nếu bạn đặt một quả bóng bowling lên trên tấm ga trải giường, khối lượng của nó sẽ khiến tấm ga trải giường lõm xuống ở tâm của nó. Sau đó, nếu bạn thêm một viên bi, nó sẽ lăn về phía dưới của vết lõm đó do lực hấp dẫn hút vào. Mọi vật thể có khối lượng đều làm cong liên tục không thời gian, như vậy không có khả năng có bất kỳ nơi nào trong vũ trụ không chịu lực hấp dẫn. Nhà vật lý hạt nhân Jessica A. Squivel tại Fermilab ở Illinois nói với Live Science: nếu bạn đặt một viên bi khác lên bản đồ, ngay cả ở vùng rìa bên ngoài, nó sẽ bị kéo từ nhiều hướng. Ở bất cứ đâu trong không gian, bạn sẽ cảm thấy sự cong vênh của không thời gian và đó là lực hấp dẫn gây ra điều đó. Nói chung, một vật thể càng nặng thì độ cong càng sâu và lực kéo của nó càng mạnh, nhưng khoảng cách của bạn cũng quan trọng. Vì lý do này, hành tinh mà bạn đang đứng, dù là trái đất hay sao Hỏa, sẽ luôn tác động lực hấp dẫn mạnh nhất lên bạn. Đồng thời, các hành tinh trong hệ mặt trời của chúng ta cũng đang bị hút về phía trung tâm của mặt trời. Thậm chí ở xa hơn, lỗ đen khổng lồ ở trung tâm thiên hà của chúng ta cũng đang kéo toàn bộ hệ mặt trời lại gần nó. Bên ngoài thiên hà của chúng ta cũng đang bị hút về phía cụm thiên hà gần nhất. A. Squivel nói, bạn có thể thu nhỏ
thu nhỏ và thu nhỏ để xem các độ sâu khác nhau của cấu trúc không thời gian đó. Trong khi lực hấp dẫn là một lực cơ bản, vẫn còn nhiều điều chúng ta chưa hiểu về nó. Ví dụ, các nhà khoa học không đưa lực hấp dẫn vào mô hình chuẩn của vật lý hạt, bởi vì lý thuyết hàng đầu về lực hấp dẫn là thuyết tương đối rộng của Einstein, cho đến nay đã được chứng minh là không tương thích với mô hình chuẩn. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để theo dõi, không bỏ lỡ video nào và nhớ ấn nút chia sẻ cho mọi người cùng xem. Cảm ơn mọi người đã xem và chúc mọi người luôn vui khỏe, hạnh phúc.